F-22 của Mỹ, Su-57 của Nga và J-20 của Trung Quốc. Đâu là chiến cơ mạnh nhất hành tinh? F-22 Raptor, tàng hình gần như tuyệt đối, khả năng không chiến tầm gần lẫn tầm xa đều vượt trội. Nó di chuyển như ninja trên bầu trời và khóa mục tiêu chỉ trong vài giây. Su-57 Phi-lon, nhanh, linh hoạt, tích hợp AI và có thể mang vũ khí siêu thanh. Nghe tuyên bố, Su-57 có thể phản đòn mọi loại radar tàng hình ở phương Tây. J-20, quân bài chiến lược của Trung Quốc, tàng hình tốt, tầm bay xa và được nâng cấp liên tục để đối đầu trực tiếp với F-22. Nhưng nếu thật sự đối đầu trên không, ai mới là bóng ma thống trị bầu trời? Hãy để lại ý kiến của bạn